Theo các nhà nghiên cứu, người tinh khôn Homo sapiens là loài người đầu tiên và duy nhất có thể tiếp cận những vùng đất rộng lớn ở bán cầu Tây, châu Mỹ. Người tinh khôn chúng ta đã đặt chân đến đây khoảng 13.000 năm trước, tuy hiện nay có nhiều tranh cãi về mốc thời gian. Nhiều nghiên cứu đã cho rằng có thể loài người đã đặt chân lên châu Mỹ từ khoảng 30.000 năm trước. Ở thời điểm đó, mực nước biển thấp hơn bây giờ nên phần mặt đất nhô cao có thể làm cầu nối giữa vùng Đông Bắc Siberia với vùng Tây Bắc Alaska, nên những người châu Mỹ đầu tiên đã đi đường bộ đến đây. Chuyến hành trình này của họ là không hề dễ dàng. Họ có thể gặp nhiều khó khăn hơn chuyến di dân tới châu Úc trước đó. Khi đặt chân tới vùng đất băng giá và tuyết trắng này, họ đã tìm cách để thích nghi, sống sót tốt ở nơi đây. Họ học cách làm ra những đôi giày đi tuyết, lấy những lớp da và lông thú khâu lại với nhau bằng kim để làm quần áo giữ nhiệt. Họ cũng sáng tạo, phát triển những thứ vũ khí mới và kỹ thuật săn bắt tinh vi để giúp họ có thể lần theo dấu vết và giết được các con voi mammoth cũng như những con thú to lớn khác ở miền cực Bắc. Nhưng tại sao họ lại đến vùng đất băng giá này? Tại sao họ lại chọn việc tự lưu đày mình đến Siberia? Có thể một vài bầy nào đó bắt buộc phải di chuyển tới phương Bắc do xung đột về quyền sử dụng đất hoặc quyền săn bắt, hoặc do sức ép về dân số. Cũng có khả năng là do các thảm họa thiên nhiên như hạn hán, lũ lụt và thay đổi nhiệt độ liên tục. Một số khác là để tìm kiếm nguồn thức ăn mới. Các vùng đất ở cực Bắc luôn có đầy những loài động vật to lớn như tuần lộc và voi mammoth. Những con voi mammoth là một bữa ăn thịnh soạn, chúng có vị ngon béo, bộ lông ấm áp và bộ ngà quý giá. Những phát hiện ở Sungi đã chứng tỏ rằng những người săn voi mammoth không chỉ sống được ở vùng phương Bắc lạnh giá mà họ còn phát triển rất mạnh. Thời gian trôi đi, những bầy người ngày nay càng tỏa đi xa hơn và rộng hơn. Họ săn đuổi voi mammoth, voi răng kiếm, tê giác và tuần lộc. Dần dần, loài người di chuyển về phía nam rồi tỏa ra toàn bộ lục địa. Con cháu của người Siberia đã sinh sống trong những khu rừng rậm rạp ở phía đông của nước Mỹ, những vùng đất đầm lầy ở châu thổ Mississippi, những sa mạc ở Mexico, những khu rừng nhiệt đới oi bức ở Trung Mỹ. Một số đã dựng nhà ở lưu vực sông Amazon, số khác đào bới đất ở thung lũng núi Andes hoặc những cánh đồng hoang rộng rãi thuộc Argentina, và tất cả chỉ xảy ra trong 1 hoặc 2 thiên niên kỷ. Việc định cư của người tinh khôn ở châu Mỹ khó mà không đổ máu. Họ để lại đằng sau một vệt dài các nạn nhân. Vào 14.000 năm trước, quần thể động vật châu Mỹ phong phú hơn rất nhiều so với ngày nay. Nơi đây có những con voi mammoth, voi răng kiếm, những loài gặm nhấm có kích thước bằng loài gấu, những đàn ngựa và lạc đà, những con sư tử to quá khổ và hàng tá những loài động vật to lớn khác. Trong đó có những con mèo đáng sợ với chiếc răng sắc như những lưỡi kiếm cong và những con lười khổng lồ nặng trên 8 tấn và cao 6 mét. Nhưng chúng đã không còn nữa. Trong vòng 2.000 năm từ khi Sapiens tới đây, hầu hết các loài động vật độc nhất vô nhị này đã ra đi. Theo ước tính hiện nay, trong khoảng thời gian ngắn đó, Bắc Mỹ đã mất đi 3/4 trong số 47 loài động vật có vú khổng lồ. Nam Mỹ mất 50 trong số 60 loài. Loài mèo răng kiếm sau 30 triệu năm hưng thịnh đã biến mất, cũng như loài lười khổng lồ, loài sư tử to quá khổ, loài ngựa châu Mỹ bản địa, lạc đà châu Mỹ bản địa, những loài gặm nhấm khổng lồ và loài voi mammoth. Hàng ngàn loài động vật có vú nhỏ hơn, các loài bò sát, các loài chim, thậm chí cả côn trùng, ký sinh trùng đều đi đến tuyệt chủng. Khi những con voi mammoth chết sạch, thì các loài ký sinh trên chúng cũng theo đó mà đi vào quên lãng. Các nhà khảo cổ sinh vật học, khảo cổ học về động vật đã tìm thấy xương hóa thạch của các loài lạc đà cổ đại, phần hóa thạch của loài lười đất khổng lồ. Sau nhiều lần nghiên cứu từng mảng xương, từng viên sỏi phân hay còn gọi là phân hóa thạch và xác định niên đại của chúng, họ đều cho ra cùng một kết quả. Những viên sỏi phân động vật mới nhất, những mảnh xương lạc đà gần đây nhất đều có niên đại vào thời kỳ con người di cư tới châu Mỹ, khoảng từ 12.000 đến 9.000 năm trước công nguyên. Chỉ có một khu vực các nhà khoa học phát hiện ra những viên sỏi phân có niên đại gần hơn, đó là trên một số hòn đảo vùng Caribe, đặc biệt là tại Cuba và Hispaniola. Họ tìm thấy phân của những con lười có niên đại vào khoảng 5.000 năm trước công nguyên. Đây chính xác là thời điểm mà những người đầu tiên tiếp cận vùng biển Caribe và định cư tại hai hòn đảo lớn này. Tuy điều này không khẳng định 100% là do con người, nhưng nó nghiêng nhiều về con người hơn là do biến đổi khí hậu, bởi khí hậu ở những hòn đảo vùng Caribe không thay đổi trong 7.000 năm, trong khi phần còn lại của bán cầu Tây thì ấm lên. Nếu chúng ta kết hợp sự tuyệt chủng hàng loạt ở châu Úc và châu Mỹ, thêm vào đó là những sự tuyệt chủng quy mô nhỏ hơn diễn ra khi Homo sapiens tỏa đi khắp Á Phi, thì không thể tránh khỏi một kết luận rằng làn sóng thuộc địa hóa đầu tiên của Sapiens là một trong những thảm họa sinh thái lớn nhất và nhanh nhất ập đến thế giới động vật. Nếu bạn giống chúng tôi, thì những tin tức này sẽ khiến bạn cảm thấy thế giới rất thú vị và kỳ bí. Kiến thức sẽ là vô tận nếu chúng ta tìm hiểu mỗi ngày. Hãy theo dõi Góc Khám Phá để cùng khám phá những kiến thức thú vị nhé. Ngoài ra, bằng cách đăng ký, bạn đang hỗ trợ rất nhiều cho kênh của chúng tôi. Cảm ơn vì đã theo dõi.